Chủ tịch huyện lần đầu tiên hỗ trợ máy móc, cải tạo hệ thống kênh mương cho trang trại Việt Phi Farm, đánh dấu một bước ngoặt phát triển mới cho mô hình mở rộng trồng cây lúa nước ở châu Phi vào mùa khô. Chào các bạn, với sự thành công bước đầu của mô hình thử nghiệm trồng cây lúa nước ở trang trại Việt Phi Farm vào mùa mưa, đã tạo được động lực cũng như niềm tin để Linh Philip cùng các anh em trong team châu Phi mở rộng thêm mô hình trồng lúa thử nghiệm vào mùa khô này. Mùa khô ở châu Phi thì cực kỳ khắc nghiệt. Vì vậy, nên người dân bản địa chỉ tận dụng canh tác trồng trọt vào 6 tháng mùa mưa, còn 6 tháng mùa khô thì hầu như người dân không trồng trọt được gì, tất cả đều bỏ đất hoang. Bởi vì mùa khô hạn này thường không có mưa, nguồn nước lại khan hiếm. Nhưng Linh Philip vẫn mạnh dạn quyết tâm trồng thử nghiệm lúa vào mùa khô này. Theo như Linh Philip có chia sẻ, nếu mùa khô này mà năng suất lúa đạt được nửa của vụ mưa, thì coi như là thành công lắm rồi, còn nếu vào mùa khô thời tiết khắc nghiệt khiến năng suất thất thu, thì anh sẽ không làm vào mùa khô nữa, mà tập trung vào mùa mưa, tận dụng thời gian làm 2 vụ lúa, như thế sẽ hơi vất vả, nhưng cũng có đủ lúa gạo chia cho người dân bản địa dùng, không còn sợ bị đói nữa. Hiện tại, Linh Philip đang tất bật chạy đi chạy về giữa bản Chilembo và trang trại Việt Phi Farm để hướng dẫn người dân làm đất trồng lúa. Lúc này, những luống mạ ở bản Chilembo cũng như ở trang trại Việt Phi Farm đã lên lắm tấm màu xanh, đó là một màu xanh của hy vọng, ấm no. Linh Philip ước tính, từ khi gieo giống đến khi nhổ mạ đem cấy, khoảng từ 15 đến 20 ngày là đẹp. Anh cũng thực hiện kỹ thuật cấy cây cách cây, hàng cách hàng là 20 cm, như thế sẽ giúp cây quang hợp tốt, tránh được nhiều sâu bệnh. Trong quá trình gieo mạ, anh cũng thường xuyên thăm và nhắc nhở mọi người nên tưới giữ ẩm cho mạ, để mạ mau phát triển. Đặc biệt anh căn dặn kỹ mọi người không nên để nước ngập mạ, vì khi gặp trời nắng nóng sẽ làm nước nóng lên. Như thế cây mạ dễ bị thối. Bên cạnh đó, Linh Philip cũng chủ động kêu gọi động viên người dân, cùng nhau phát cỏ khơi thông dòng chảy kênh mương, để đưa nước từ con suối ở trên núi xa về. Được biết, con kênh mương này có từ rất lâu rồi, nó đã bị bỏ hoang nên dòng chảy bị tắc nghẽn. Ước tính, độ dài của con mương này dài hơn vài km. Vì vậy, với sức của người dân để khơi thông con kênh này thì sẽ rất lâu, mất nhiều thời gian. Nên vừa rồi, ông chủ tịch huyện có đích thân xuống tham quan mô hình trồng lúa nước ở trang trại Việt Phi Farm. Linh Philip đã đề nghị xin huyện hỗ trợ máy móc để cải tạo lại con kênh mương thủy lợi này nhằm phục vụ cho lợi ích người dân bản. Ngoài ra ông chủ tịch huyện còn hứa sẽ hỗ trợ máy cày, máy xúc cho Linh Philip trong việc làm đất trồng lúa. Đặc biệt ông chủ tịch huyện còn hứa sẽ ưu tiên hỗ trợ phân đạm và nguồn giống mà chính phủ Angola cấp cho huyện. Khi nào nguồn hàng viện trợ về, chủ tịch huyện sẽ cấp lại cho Linh Philip nhiều nhất có thể. Trong quá trình tham quan trang trại, chủ tịch huyện kinh ngạc khi lần đầu tiên thấy những đám ruộng xanh tốt nặng trĩu hạt. Đang vươn mình trong nắng gió, ông cảm thấy rất thích thú và vui mừng khi Linh là người tiên phong, đưa được cây lúa nước trồng thành công ở vùng núi Angola châu Phi. Ông chủ tịch huyện cũng cảm thấy rất biết ơn người Việt Nam khi đã tận tình giúp đỡ người dân bản cách làm nông nghiệp, giúp xóa đói giảm nghèo. Chủ tịch huyện mong muốn mô hình lúa nước này ngày càng nhân rộng ra, để nhiều người dân được hưởng lợi từ mô hình này hơn. Chuyến tham quan của chủ tịch huyện như là lời động viên khích lệ. Đồng thời, nó cũng ghi nhận những đóng góp tích cực của Linh Philip khi giúp đỡ người dân bản địa Angola xóa đói giảm nghèo. Hôm nay, Linh Philip vui mừng đón nhận sự hỗ trợ máy xúc của huyện để cải tạo lại kênh mương này. Lúc đầu, Linh Philip có ý định sẽ cho khơi thông con mương cũ, nhưng khi bàn bạc thảo luận với anh lái máy xúc, thì Linh Philip sẽ cho mở một đoạn kênh nhỏ đi về trực tiếp trang trại. Ngoài việc trữ nước trong hồ cá gần đó, Linh Philip còn tính đến chuyện lâu dài hơn, là cho đào thêm một cái hồ nhỏ trong trang trại để trữ nước thuận tiện cho việc tưới tiêu. Đối với sản xuất nông nghiệp, nước là yếu tố quan trọng hàng đầu quyết định sự thành bại của cây trồng. Vì vậy, việc chủ tịch huyện hỗ trợ máy móc để khơi thông kênh mương cho trang trại Việt Phi Farm là một ví dụ điển hình về sự hợp tác giữa chính quyền địa phương và các trang trại tư nhân trong việc phát triển nông nghiệp bền vững tại châu Phi. Sự hỗ trợ đặc biệt này không chỉ giúp cải thiện khơi thông hệ thống thủy lợi, đảm bảo nguồn nước ổn định cho trang trại tưới tiêu vào mùa khô hạn, mà còn thể hiện sự cam kết của chính quyền trong việc hỗ trợ cơ sở hạ tầng cần thiết để thúc đẩy sản xuất nông nghiệp. Trong bối cảnh nông nghiệp đang đối mặt với nhiều thách thức như biến đổi khí hậu và khan hiếm nguồn nước, việc đầu tư vào hệ thống kênh mương thủy lợi là cần thiết để tăng cường khả năng thích ứng và giảm thiểu rủi ro cho nông nghiệp. Điều này không chỉ giúp nâng cao năng suất cây trồng mà còn góp phần vào việc phát triển nông nghiệp, giúp xóa đói giảm nghèo cho người dân bản châu Phi. Thông qua video của Linh Philip, chúng ta có thể thấy rõ sự chuyển đổi tích cực tại Việt Phi Farm, từ việc cải thiện cơ sở hạ tầng đến việc áp dụng các phương pháp canh tác hiện đại. Điều này không chỉ mang lại lợi ích kinh tế mà còn nâng cao chất lượng cuộc sống cho cộng đồng người dân bản địa ở vùng đồi núi Angola. Đồng thời, góp phần vào việc phát triển nông nghiệp theo hướng bền vững, thân thiện với môi trường. Sự hỗ trợ của chủ tịch huyện trong việc cung cấp máy móc để khơi thông, cải tạo nâng cấp kênh mương cho thấy sự quan tâm và hỗ trợ nhiệt tình của chính quyền vào lĩnh vực nông nghiệp địa phương.
Đây là một bước tiến quan trọng trong việc đảm bảo an ninh lương thực và phát triển kinh tế cho người dân bản địa. Đồng thời, cũng là một hành động cụ thể hóa các mục tiêu phát triển nông nghiệp bền vững, giúp xóa đói giảm nghèo. Sự hỗ trợ của chủ tịch huyện không chỉ dừng lại ở việc cung cấp máy móc, phân, giống lúa, mà còn thể hiện sự nhận thức sâu sắc về tầm quan trọng của việc đầu tư vào cơ sở hạ tầng nông nghiệp. Việc khơi thông kênh mương giúp đưa nước từ vùng suối về trang trại, không chỉ giải quyết vấn đề thiếu hụt nước, mà còn tạo điều kiện cho việc áp dụng các phương pháp canh tác tiên tiến, từ đó tăng cường hiệu quả sử dụng nước giúp nâng cao năng suất lúa. Trong thời đại ngày nay, khi mà các nguồn nước tự nhiên ngày càng trở nên khan hiếm, việc quản lý và sử dụng bền vững nguồn nước cho nông nghiệp là hết sức cần thiết. Tôi tin rằng, sự hợp tác giữa chính quyền và Linh Philip trong việc cải thiện hệ thống thủy lợi là một bước đi đúng đắn và cần thiết. Nó không chỉ thúc đẩy sự phát triển của nông nghiệp, mà còn là một phần của nỗ lực chung nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống người dân, hoàn thành công cuộc xóa đói giảm nghèo cho dân bản châu Phi. Việc chủ tịch huyện hỗ trợ máy móc, giống vật tư nông nghiệp cho trang trại Việt Phi Farm là một ví dụ điển hình cho thấy sự quan tâm và đầu tư của chính quyền vào lĩnh vực này, đồng thời cũng là một minh chứng công nhận những nỗ lực của Linh Philip trong việc giúp đỡ người dân bản địa Angola trong việc xóa đói giảm nghèo. Sự thành công của dự án trồng cây lúa nước Việt Nam ở châu Phi đã mang lại niềm vui không chỉ cho lãnh đạo huyện, mà còn cho cả cộng đồng người dân châu Phi. Đánh dấu một bước ngoặt trong việc phát triển mô hình lúa nước ở vùng núi Angola nói riêng và vùng châu Phi nói chung. Sự kiên trì của Linh Philip và đội ngũ của anh trong việc dạy dân bản cách làm nông nghiệp theo hướng hiện đại không chỉ giúp cải thiện đời sống người dân, mà còn góp phần vào việc xóa đói giảm nghèo. Việc áp dụng mô hình lúa nước không chỉ tăng cường an ninh lương thực, mà còn thúc đẩy sự đa dạng hóa sản xuất nông nghiệp. Từ đó tạo ra một cuộc cách mạng lương thực mới ở châu Phi. Tôi cho rằng, sự thành công của dự án trồng lúa nước tại Angola không chỉ là một thành tựu đáng kể trong lĩnh vực nông nghiệp, mà còn là một cuộc cách mạng lương thực mới cho người dân châu Phi. Nó cho thấy rằng, khi có sự hỗ trợ và chia sẻ kiến thức, cả cộng đồng có thể cùng nhau phát triển và nâng cao chất lượng cuộc sống. Sự hỗ trợ của huyện và nỗ lực của Linh Philip đã tạo ra một tác động tích cực, không chỉ trong việc cung cấp lương thực, mà còn trong việc xây dựng cơ sở hạ tầng nông nghiệp cho người dân địa phương. Trong bối cảnh hiện nay, việc phát triển nông nghiệp bền vững là một trong những ưu tiên hàng đầu của các quốc gia kém phát triển, như Angola. Sự kiện ông chủ tịch huyện đích thân xuống tham quan và đánh giá cao mô hình trồng lúa nước tại trang trại Việt Phi Farm không chỉ là một sự kiện đáng chú ý, mà còn là một minh chứng cho sự thành công của mô hình hợp tác quốc tế trong lĩnh vực nông nghiệp. Khi ông chủ tịch huyện thấy những đám ruộng lúa xanh tốt, nặng trĩu hạt, sự kinh ngạc và thích thú của chủ tịch huyện không chỉ phản ánh niềm tự hào về thành quả nông nghiệp, mà còn là sự ngạc nhiên trước khả năng thích ứng và sáng tạo của Linh Philip trong việc áp dụng mô hình trồng lúa nước ở một môi trường khác biệt như vùng núi Angola. Điều này cũng cho thấy sự linh hoạt và khả năng đổi mới trong nông nghiệp, điều mà các quốc gia đang phát triển rất cần đến. Chủ tịch huyện cảm thấy biết ơn người Việt Nam, điều này không chỉ thể hiện lòng tri ân đối với sự giúp đỡ tận tình của Linh Philip cũng như bác quý, mà còn là sự ghi nhận về tầm quan trọng của việc chia sẻ kiến thức và kỹ thuật canh tác. Mong muốn nhân rộng mô hình lúa nước, cho thấy sự nhìn nhận xa hơn về tiềm năng phát triển kinh tế và xã hội thông qua nông nghiệp. Đồng thời, cũng là một bước đi chiến lược trong việc cải thiện an ninh lương thực và giảm đói nghèo. Sự hỗ trợ máy móc và những lời hứa hẹn cung cấp giống, phân đạm từ ông chủ tịch huyện là một cam kết quan trọng, không chỉ cung cấp nguồn lực cần thiết để mở rộng quy mô sản xuất, mà còn là sự khích lệ đối với Linh Philip và người dân bản địa. Sự hỗ trợ này không chỉ giúp tăng năng suất, mà còn góp phần vào việc nâng cao chất lượng sản phẩm, đảm bảo sự phát triển nông nghiệp bền vững. Với sự hỗ trợ của chính quyền, Linh Philip có cơ hội không chỉ mở rộng diện tích trồng lúa, mà còn cải thiện đời sống kinh tế cho người dân bản địa vùng đồi núi Angola châu Phi. Điều này không chỉ giúp xóa đói giảm nghèo, mà còn tạo ra một mô hình kinh tế nông nghiệp tự chủ, giảm sự phụ thuộc vào nhập khẩu lương thực và tăng cường an ninh lương thực cho người dân khu vực. Sự thành công của mô hình này có thể trở thành nguồn cảm hứng cho các dự án tương tự khác, góp phần vào mục tiêu phát triển bền vững cho nông nghiệp châu Phi. Đồng thời, đây cũng là minh chứng cho thấy sự đầu tư vào nông nghiệp không chỉ mang lại lợi ích kinh tế, mà còn có ý nghĩa xã hội sâu sắc. Trong tương lai, với sự hỗ trợ của chính quyền và cộng đồng quốc tế, Linh Philip và người dân Angola có thể tiếp tục phát triển và mở rộng mô hình nông nghiệp lúa nước này, không chỉ ở Angola mà còn có thể áp dụng cho các quốc gia khác trong khu vực, từ đó góp phần vào việc cải thiện đời sống và phát triển kinh tế ở châu Phi. Đây là một quá trình đòi hỏi sự kiên nhẫn, sáng tạo và hợp tác, nhưng với những bước đi đúng đắn và sự hỗ trợ bước đầu từ tất cả các bên liên quan, mục tiêu xóa đói giảm nghèo và phát triển bền vững là hoàn toàn có thể đạt được. Đối với Linh Philip, đây không chỉ là cơ hội để phát triển kinh tế trang trại, mà còn là cơ hội để góp phần vào sự phát triển của cộng đồng và địa phương, một trách nhiệm lớn lao nhưng cũng đầy ý nghĩa và giá trị. Sự kiện này là một ví dụ về sức mạnh của sự hợp tác và đổi mới trong nông nghiệp. Nó cho thấy rằng, khi có sự hỗ trợ và cam kết từ chính quyền địa phương,
cùng với sự chia sẻ kiến thức và kỹ thuật từ các chuyên gia nông nghiệp, kỹ sư nông nghiệp như Linh Philip và Bác Quý, chúng ta có thể tạo ra những thay đổi tích cực và bền vững cho cộng đồng người dân bản địa Angola nói riêng và cộng đồng người dân châu Phi nói chung. Đối với Linh Philip, đây là một hành trình đầy thách thức nhưng cũng là động lực, lòng tự hào dân tộc khi con người Việt Nam đem tài năng, trí tuệ, sự hiểu biết của mình giúp đỡ người dân bản địa nghèo khó châu Phi. Không chỉ về mặt kinh tế, mà còn về mặt tinh thần và xã hội. Đây là một bước tiến quan trọng trong việc xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho người dân bản Angola và cộng đồng người dân châu Phi thoát được cảnh đói nghèo, thiếu ăn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn nhiều. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.